Mưa đã rồi bà con ơi, mưa đã rồi. Đây này nè, đây nè, đã nè, đây nè. Đó. Đã rơi vào nhà luôn. Đây. Nó tan rồi. Ở ngoài đầy luôn. Đầy đã luôn mọi người. Nó rớt xuống là nó tan hết. Không còn nữa. Tan nhanh lắm. Nó nhảy vô nhà là vô như con ếch luôn á. Đây nè, cục đá nè. Ơi, nó tan hết rồi. Đây. Giống như cục kim cương. Ơi, mưa to quá. Nhà bị dột ngạt hết, dột hết nhà rồi mọi người ơi. Đó, nhà của mình đây, dột hết luôn. Nhưng mà mưa đá cục to to thì nhà nó bị lủng hết luôn á. Ôi, mưa to quá. Thằng cô nó đi lượm lượm đá. Ê, ướt, ướt, ướt nha. Mưa to. Ướt hết nhà mình rồi. Ướt hết nhà rồi. Quần áo ướt hết luôn. Hồi nãy là quay quần áo chưa khô, mà chưa kịp lại ướt hết sạch luôn. Gì đó? Đá hả?